Và theo cảnh sát thì Hoàng Ngọc từng là tổng giám đốc của GNN Express, chuyên hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh, thành lập từ năm 2006. Thì tháng 9 năm 2018 thì GNN Express tuyên bố ngừng hoạt động. Thời điểm đó thì doanh nghiệp này nói rằng do tình hình kinh doanh gặp rất nhiều khó khăn và không cân đối được tiền nên đã phải sử dụng 5,5 tỷ đồng của khoảng 100 khách hàng để làm chi phí duy trì hoạt động. Đến năm 2010 thì Hoàng Ngọc mất khả năng trả nợ nên đã gửi đơn xin được tạm giam đến công an Hà Nội. Và trong đó thì ông ta tự thừa nhận bản thân có dấu hiệu của tội lạm dụng tín nhiệm để chiếm đoạt tài sản. Ông Ngọc cũng khẳng định sau khi công ty ngừng hoạt động, ông đã bị một số khách hàng đe dọa đưa sự việc ra trước cơ quan pháp luật. Ngoài việc lạm dụng tín nhiệm chiếm 5,5 tỷ đồng, công ty của Ngọc còn nợ khoản ngân hàng khoản vay mua 6 ô tô, vay tín chấp 1,7 tỷ đồng, nợ người thân bạn bè 3,5 tỷ đồng, nợ các đối tác gửi hàng sân bay khoảng 1 tỷ đồng, nợ lương của người lao động 700 triệu đồng và nợ bảo hiểm xã hội 200 triệu đồng. Nhận hai cái lỗi chủ quan. Điều đầu tiên là do startup nó quá sớm với một cái vốn nó cực nhỏ. Đấy, dẫn đến là cái gốc như kiểu là mình xây cái lâu đài trên cát. Cái vấn đề thứ hai là năng lực quản lý yếu. Tất cả các thành viên bên em quản lý đến bây giờ, từ kế toán chính bên em cho đến em thì cũng không phải là những người mà được đào tạo một cách bài bản. Đấy, không một ai được học quản trị hết. Tất cả quản lý thì đều dựa trên một cái nó gọi là kinh nghiệm chủ nghĩa thôi. Đấy, làm đến đâu tính đến đó. Chủ mưu cướp ngân hàng BIDV từng là tổng giám đốc, viết đơn để xin đi tù. Hoàng Ngọc là chủ mưu gây ra vụ cướp chính, là tổng giám đốc công ty chuyển phát nhanh GNN Express, một nhân vật từng gây xôn xao dư luận vào năm 2018 khi ông này có đơn xin đi tù. Công an Hà Nội đang bắt giữ hai nghi can gây ra vụ cướp ngân hàng BIDV chi nhánh Ngọc Khánh, số 27 Huỳnh Thúc Kháng, Hà Nội vào sáng ngày 27 tháng 7. Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phùng Hiếu Mạnh, sinh năm 1997, trú tại phố Châu Long, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội, hiện ở phố Trúc Khê, phường Láng Hạ, quận Đống Đa, và Hoàng Ngọc, sinh năm 1978, trú tại phố Phan Bội Châu, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, hiện ở tòa nhà 27 phố Huỳnh Thúc Kháng, quận Đống Đa. Và theo lời khai của các đối tượng thì Hoàng Ngọc là chủ mưu gây ra vụ cướp và nguyên nhân là do làm ăn thua lỗ dẫn đến nợ nần. Và điều rất bất ngờ là Hoàng Ngọc lại chính là tổng giám đốc của công ty chuyển phát nhanh GNN Express, một nhân vật từng gây xôn xao cộng đồng vào năm 2018 khi ông này từng có đơn xin đi tù, và vụ việc này đã được rất nhiều phản ánh nhiều kỳ ở trước đó. Tại thời điểm tháng 8 năm 2018 thì Hoàng Ngọc với tư cách là tổng giám đốc của GNN Express đã tự thú trước cơ quan pháp luật về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản do các quyết định chỉ đạo sử dụng COD của khách hàng của các hoạt động công ty với số tiền là 5,5 tỷ đồng. Đồng thời Hoàng Ngọc công bố chính thức dừng hoạt động của công ty GNN kể từ ngày 1 tháng 9 năm 2018 do không còn khả năng tài chính. Cũng gửi lời đến báo chí cũng như là truyền hình là vẫn một lần nữa xin lỗi tất cả các khách hàng là đây là quyết định sai lầm của tôi. Mặc dù đến hôm nay thì có một số khách hàng cũng thương bên em và nói rằng là cho, nhưng mà quan điểm của em hôm qua em cũng họp cùng với chủ ủy với hội đồng quản trị, về quan điểm của em thì sẽ thanh toán không nợ một. Công ty GNN có vốn điều lệ là 8 tỷ đồng, hoạt động trong lĩnh vực chuyển phát nhanh hàng hóa, và khách hàng của công ty là chủ yếu các cá nhân kinh doanh theo hình thức bán hàng online, và những người này sử dụng dịch vụ chuyển hàng và thu tiền hộ COD do chính GNN cung cấp. Ngay sau đó thì hàng chục khách hàng là những người bán hàng online đã kéo đến trụ sở GNN Express trên phố Nguyễn Lương Bằng, Hà Nội để đòi gặp tổng giám đốc Hoàng Ngọc và chủ tịch hội đồng quản trị Hoàng Mai Nam. Và tại cuộc gặp này thì Hoàng Ngọc đã đề xuất thanh toán nợ cho các khách hàng khoản nợ dưới 2 triệu đồng để sẽ làm giảm áp lực cho công ty. Tuy nhiên thì lộ trình trả nợ này không được các khách hàng đồng ý. Họ cho rằng áp lực trả tiền nợ của công ty đến từ những khoản nợ lớn nên cần phải ưu tiên trả trước. Lời khuyên với các bạn trẻ khi khởi nghiệp thì cần phải trang bị đầy đủ kiến thức rất nhiều, nhiệt huyết không ăn thua, tiền tài cũng không ăn thua. Thì em chỉ muốn rất là tâm huyết gửi đến các bạn trẻ, những bạn nào mà mong muốn khởi nghiệp thì nên cân nhắc chứ đừng tạo thành trào lưu. Ví dụ như là hồi em tham gia MFO thì hồi đó Việt Nam một trào lưu nào suốt ngày đi đâu cũng thấy PR. Đấy, rồi sau một thời gian thì đi đâu cũng thấy nói M&A, tức là mua bán sát nhập. Rồi đến bây giờ thì
đi đâu cũng thấy startup. Mọi người có hiểu startup là cái gì không? Đấy, mà mọi người định startup. Còn trong khi đó thì GNN đang nợ khách hàng có mặt mỗi người từ 100 đến 200 triệu đồng. Thậm chí có người đang bị công ty nợ đến 400 triệu đồng. Và theo đại diện các nhóm khách hàng, họ nghi ngờ có dấu hiệu của việc cố ý của Hoàng Ngọc trong các hoạt động đáng ngờ thời gian qua. Bởi nếu công ty GNN Express không có khả năng tài chính, vậy tại sao từ ngày 31 tháng 8 công ty này vẫn tiếp tục nhận hàng của khách hàng mà không hề thông báo cho các chủ hàng? Mặc dù thông báo dừng hoạt động từ ngày 1 tháng 9, nhưng trong ngày này thì hàng của các chủ cửa hàng đã gửi vẫn được tiếp tục gửi cho khách hàng và vẫn thu COD một cách bình thường. Thậm chí trong vụ việc, một số người có liên quan đã lên tới hàng trăm người. Nhóm khách hàng nói trên nghi ngờ có dấu hiệu của việc vi phạm pháp luật. Thậm chí số tiền GNN đang nợ các khách hàng có thể còn lớn hơn rất nhiều con số 5,5 tỷ đồng được công ty này công bố. Và theo chia sẻ của các nạn nhân đã bị công ty GNN Express bùng tiền, vụ việc này đã chìm xuống và rất nhiều người trong số họ đã chấp nhận mất trắng cho Hoàng Ngọc và cả công ty này. Thú thực với anh rằng là chắc là em không dám làm một người chuyển phát nhanh nữa. Người may mắn nhất thì cũng chỉ đòi lại được khoảng 1/3 hoặc là 1/4 số tiền đã bị công ty này nợ. Sau đó thì mọi người có nhờ công an vào cuộc, nhưng vụ việc thì không đi đến đâu cả. Một nạn nhân chia sẻ vào ngày 29 tháng 7 năm 2020. Nhiều hơn cầu thì lúc đó startup sẽ chết. Còn đến hiện nay thì những ông như ông GNN này nên dừng đi, bởi vì không chống nổi. Công ty GNN và ông Hoàng Ngọc từng gây xôn xao dư luận sau khi công bố mất khả năng thanh toán cho khách hàng. Đồng thời ông Hoàng Ngọc cũng viết đơn tự thú trước cơ quan công an sau khi nợ tiền thu của khách hàng là COD của các shop online đến 5,5 tỷ. Và theo thông báo của Hội đồng Quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn GNN được ông Hoàng Ngọc công bố với các khách hàng, thì GNN tạm ngừng hoạt động với lý do thiếu hụt tài chính bởi lỗi điều hành của ông Hoàng Ngọc. Một lần nữa, GNN xác nhận lại chúng tôi chỉ thông báo dừng hoạt động kinh doanh mà không tuyên bố phá sản. Việc tạm dừng kinh doanh sẽ không làm quý khách mất trắng tiền hàng, trích nội dung thông báo của GNN Express. Và giải thích cặn kẽ hơn thì ông Hoàng Ngọc cho rằng nếu công ty phá sản thì cần phải nộp đơn xin phá sản với một loạt các vấn đề phức tạp và sẽ thiệt hại đến các chủ nợ chính là các khách hàng. Với trường hợp của GNN thì hiện công ty này đang gặp khó khăn nên xin tạm ngừng dừng hoạt động. Việc này không như mọi người nghĩ và không như báo chí đăng tải là công ty chúng tôi phá sản, còn việc công ty bị thâm hụt tài chính thì là có thật, ông Hoàng Ngọc tâm sự. Và được biết rằng việc mất cân bằng tài chính dẫn đến không thể thanh toán 5,5 tỷ đồng như công bố của GNN cho các khách hàng được Hội đồng Quản trị quy trách nhiệm cho Tổng Giám đốc Hoàng Ngọc. Và bản thân thì ông Ngọc cũng thừa nhận lỗi yếu kém trong việc quản lý của mình. Hội đồng Quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn GNN khẳng định sẽ cân nhắc việc quy trách nhiệm dân sự hoặc là khởi kiện ông Hoàng Ngọc ra tòa, tùy theo thái độ hợp tác của ông Ngọc trong việc thực hiện những công việc được giao trong thời gian tới. Tuy nhiên thì động thái này cũng có thể chỉ nhằm mục đích kéo dài thời gian và trấn an tâm lý cho các khách hàng, bởi ai cũng biết rằng GNN hoạt động theo mô hình công ty gia đình. Chủ tịch Hội đồng Quản trị của công ty là ông Hoàng Mai Nam, cũng chính là anh ruột của ông Hoàng Ngọc. Và tại buổi làm việc nói trên thì chính ông Hoàng Mai Nam cũng xác nhận những thông tin này trước hàng chục khách hàng kéo đến đòi công ty phải trả tiền. Mặc dù vậy thì Hội đồng Quản trị của GNN vẫn tiếp tục tin tưởng giao cho ông Hoàng Ngọc trực tiếp giải quyết tồn đọng hàng hóa và nợ đọng tiền thu hộ cho khách hàng. Cuộc khủng hoảng của xảy ra tại GNN khiến cho các ngày từ 30 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9, hàng hóa của khách hàng bị thất lạc hoàn toàn. Tuy nhiên đến 23 giờ 30 ngày 31 tháng 8 thì phía công ty GNN mới chính thức phát đi thông báo về việc tạm dừng hoạt động do mất khả năng thanh toán. Điều này cho thấy rằng nội bộ của GNN đã biết trước sự việc và chỉ có hàng trăm khách hàng tạm thời chưa được đòi tiền COD là vẫn không hay biết gì cho đến nửa đêm ngày 31 tháng 8. Và trong số hàng chục chủ shop kéo đến trụ sở của GNN vào sáng ngày 5 tháng 9 thì nhiều người cho hay họ bị công ty nợ COD từ tháng 6 năm 2018 đến nay chưa thu được đồng nào. Các khách hàng cho biết họ bị GNN nợ từ 100 đến 200 triệu đồng tiền COD sau 3 tháng kể từ khi công ty này bắt đầu có dấu hiệu nợ. Nhóm khách hàng có mặt tại trụ sở của GNN cho biết đây là buổi làm việc thứ hai giữa họ và Tổng Giám đốc Hoàng Ngọc. Trước đó thì hai bên này đã gặp nhau vào ngày 4 tháng 9 và được ông Ngọc hứa sẽ có 800 triệu đồng để trả cho các khách hàng. Tuy nhiên, đến ngày 5 tháng 9, ông Ngọc lại cho biết chỉ có thể thanh toán được 100 triệu đồng cho các khách hàng và công ty đang nợ dưới 2 triệu đồng
để làm giảm áp lực cho công ty.